Thất bại, hai chữ mà ai cũng ngại nhắc đến, nhưng lại là điều không thể tránh khỏi trong cuộc sống. Chúng ta thường sợ hãi nó, né tránh nó, nhưng bạn có biết rằng chính những thất bại mới là bệ phóng đưa ta đến thành công? Donald Trump, một doanh nhân nổi tiếng với những thương vụ táo bạo, đồng thời cũng là một trong những người từng nếm trải không ít lần thất bại lớn. Ông từng đối mặt với phá sản, chỉ trích và vô số lần nghi ngờ từ cả thế giới. Nhưng điều gì đã khiến ông trở thành biểu tượng thành công toàn cầu? Chính là cách ông học hỏi từ những thất bại. Hôm nay, tôi muốn mời bạn cùng nhìn lại, bạn đã học được gì từ những thất bại của chính mình. Hãy tạm gác lại sự xấu hổ hay nỗi sợ hãi, và cùng tôi khám phá 8 bài học quý giá mà chính Donald Trump, một trong những biểu tượng của sự kiên cường, đã đúc kết từ hành trình đầy chông gai của mình. Bạn sẽ kinh ngạc trước những bài học từ Donald Trump, đặc biệt là bài học thứ 8, bạn sẽ tiếc nuối nếu bỏ qua. Bài học đầu tiên, thất bại không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một chương mới. Trump từng chia sẻ, đôi khi, bạn phải chấp nhận thất bại ở một trận chiến nhỏ để chiến thắng trong cả cuộc chiến. Những lần Trump tuyên bố phá sản trong lĩnh vực kinh doanh không khiến ông dừng lại, mà ngược lại, đó là cơ hội để ông phân tích những gì đã sai và đưa ra chiến lược tốt hơn. Vậy, lần tiếp theo khi bạn thất bại, hãy tự hỏi, điều gì mình đã học được từ lần vấp ngã này? Đừng coi nó là một dấu chấm hết, mà hãy coi nó là một bài học để bắt đầu lại, tốt hơn, mạnh mẽ hơn. Bài học thứ 2, đừng đổ lỗi, hãy tìm giải pháp. Trump từng nhấn mạnh rằng, nếu bạn muốn đạt được thành công, hãy ngừng tìm kiếm lý do và bắt đầu tìm kiếm giải pháp. Thay vì chìm đắm trong cảm giác tiêu cực hay đổ lỗi cho người khác, hãy tập trung vào điều bạn có thể làm để cải thiện tình hình. Chính sự chủ động này sẽ giúp bạn tiến xa hơn trong sự nghiệp lẫn cuộc sống cá nhân. Thất bại không đáng sợ, điều đáng sợ là bạn không chịu học hỏi từ nó. Donald Trump từng đứng dậy từ những cú ngã tưởng chừng như không thể cứu vãn, và ông đã chứng minh rằng, chỉ cần bạn tin vào chính mình và không ngừng tiến về phía trước, bạn sẽ chạm đến đích của thành công. Bạn đã sẵn sàng học hỏi từ thất bại để xây dựng hành trình thành công của chính mình chưa? Đừng đi đâu cả, hãy tiếp tục xem để khám phá thêm những bài học sâu sắc mà chính thất bại đã dạy tôi và Donald Trump. Bài học thứ 3, tập trung vào những gì bạn có thể kiểm soát. Thất bại đôi khi xảy ra không phải vì chúng ta không đủ giỏi, mà vì chúng ta để quá nhiều yếu tố bên ngoài chi phối. Donald Trump từng chia sẻ, đừng lãng phí thời gian vào những thứ bạn không kiểm soát được. Thay vào đó, hãy dồn toàn bộ năng lượng vào những điều bạn có thể làm tốt nhất. Hãy tự hỏi, mình đang lãng phí thời gian ở đâu? Những điều gì thực sự là trách nhiệm của mình? Chỉ khi tập trung toàn lực vào điểm mạnh, bạn mới có thể xoay chuyển tình thế và biến thất bại thành cơ hội. Bài học thứ 4, hãy giữ thái độ lạc quan, ngay cả khi đối mặt với những thời điểm khó khăn nhất. Trump từng nói, thái độ quyết định tất cả. Nếu bạn giữ vững niềm tin và tinh thần lạc quan, không có gì là không thể. Khi mọi thứ trở nên tồi tệ, thay vì gục ngã trước nỗi sợ hãi hay sự chán nản, hãy nhớ rằng, chỉ cần bạn tin rằng mọi chuyện sẽ ổn, bạn đã đi được một nửa chặng đường đến thành công. Hãy nhìn vào chính câu chuyện của Donald Trump. Năm 1991, ông từng đối mặt với nguy cơ phá sản khi dự án sòng bạc Taj Mahal ở Atlantic City gặp khó khăn lớn. Nhưng thay vì đầu hàng trước tình thế, ông đã thương lượng với các ngân hàng, tái cấu trúc nợ và từng bước đưa doanh nghiệp của mình trở lại. Ông chứng minh rằng, thất bại không phải là điểm dừng, mà chỉ là một thử thách nhỏ trên hành trình dài của thành công. Điều làm nên sự khác biệt chính là cách bạn đối mặt với khó khăn và tinh thần lạc quan để vượt qua nó. Cuộc sống không bao giờ dễ dàng, và thành công không bao giờ là một con đường thẳng tắp. Thất bại là điều mà tất cả chúng ta phải đối mặt, nhưng bạn có thể lựa chọn cách mình phản ứng với nó. Như Donald Trump từng nói, thất bại không phải là điều tồi tệ. Điều tồi tệ là bạn không chịu học hỏi từ nó. Hãy nhớ, đừng bao giờ sợ thất bại. Nó không phải là kẻ thù của bạn, mà chính là người thầy lớn nhất của cuộc đời. Vậy bạn sẽ chọn gì? Sợ hãi hay hành động? Dừng lại hay tiếp tục bước tới? Bài học thứ 5, hãy có chiến lược và tầm nhìn rõ ràng. Chiến lược rõ ràng sẽ giúp bạn vượt qua những thời điểm khó khăn nhất. Donald Trump từng nói, nếu bạn không có kế hoạch, bạn đã lên kế hoạch để thất bại.
Thất bại không chỉ là một lời cảnh báo mà còn là cơ hội để bạn đánh giá lại tầm nhìn của mình. Bạn có đi đúng hướng không? Kế hoạch của bạn có thực sự khả thi không? Đây là lúc bạn cần đặt ra các câu hỏi lớn. Điều gì là ưu tiên hàng đầu trong giai đoạn này? Mình có thể tập trung nguồn lực vào đâu để tạo ra tác động lớn nhất? Những người thành công không chờ đợi cơ hội. Họ tạo ra cơ hội bằng cách có kế hoạch cụ thể. Hãy bắt đầu lại với một chiến lược sắc nét và một tầm nhìn rõ ràng hơn. Bài học thứ 6, sự thích nghi là chìa khóa. Thế giới thay đổi không ngừng, và thất bại thường là dấu hiệu cho thấy bạn cần thay đổi để thích nghi. Donald Trump từng nói, bạn không thể chiến thắng trong trò chơi ngày hôm nay với chiến thuật của ngày hôm qua. Thất bại là cơ hội để bạn cải tiến kỹ năng, cập nhật kiến thức và tìm ra cách tiếp cận mới. Đừng sợ thay đổi, hãy nhớ rằng, những người thành công nhất luôn là những người biết thích nghi nhanh nhất. Bài học thứ 7, hãy tìm sức mạnh từ đội ngũ xung quanh bạn, không ai có thể vượt qua thất bại một mình. Trump luôn nhấn mạnh vai trò của đội ngũ. Thành công của tôi không phải chỉ là của riêng tôi, mà còn nhờ vào đội ngũ xuất sắc mà tôi có. Hãy bao quanh mình bằng những người đồng hành tốt, những người không chỉ hỗ trợ bạn về mặt chuyên môn mà còn tiếp thêm động lực trong những thời điểm khó khăn. Đồng đội giỏi là nguồn sức mạnh giúp bạn vượt qua mọi thử thách. Bài học thứ 8, kiên trì và không ngừng tiến lên. Và cuối cùng, bài học quan trọng nhất, đừng bao giờ bỏ cuộc. Donald Trump từng chia sẻ, kiên trì không chỉ là phẩm chất, đó là điều kiện tiên quyết để thành công. Khi bạn thất bại, cảm giác muốn từ bỏ sẽ rất mạnh mẽ. Nhưng bạn phải nhớ rằng, thành công không dành cho những người dễ dàng gục ngã. Mỗi bước đi nhỏ, mỗi nỗ lực dù là nhỏ nhất đều mang bạn đến gần hơn với mục tiêu. Hãy kiên trì, hãy tiếp tục bước đi, bởi tương lai của bạn xứng đáng với những cố gắng không ngừng nghỉ hôm nay. Thất bại không phải là dấu chấm hết, nó là dấu phẩy trong câu chuyện cuộc đời bạn. Hãy nhớ, mỗi lần vấp ngã là một lần bạn có cơ hội học hỏi, thay đổi và trở nên mạnh mẽ hơn. Bạn đã học được gì từ những thất bại của mình? Hãy để lại bình luận và chia sẻ câu chuyện của bạn. Thất bại là điều không thể tránh khỏi trên con đường đến thành công. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là bạn đã thất bại bao nhiêu lần, mà là cách bạn đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã. Donald Trump từng nói, không có thất bại nào là mãi mãi, trừ khi bạn từ bỏ. Cuộc đời bạn giống như một cuốn sách, thất bại chỉ là một chương nhỏ, nhưng cách bạn vượt qua nó sẽ quyết định toàn bộ câu chuyện. Hãy hành động ngay từ hôm nay, bởi vì mọi nỗ lực, mọi giọt mồ hôi bạn bỏ ra sẽ đưa bạn tiến gần hơn đến thành công. Cảm ơn bạn đã theo dõi hành trình khám phá những bài học từ thất bại trong video hôm nay. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy nhấn like, subscribe và chia sẻ để lan tỏa thông điệp này đến nhiều người hơn. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta cùng nhau học hỏi, truyền cảm hứng và phát triển bản thân. Hãy nhớ, thành công không phải là đích đến, mà là hành trình bạn tạo ra mỗi ngày.